Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Để gặp vợ em thì vợ em hồi đó còn trẻ con lắm. Người gì đâu mà xấu xí. Em nhìn thấy em sợ quá. Rủ đi Hồ Tây tỏ tình luôn. Bây giờ thì chúng ta vỗ tay thật to để gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Chồng chu đáo dễ sợ ha. Ở nhà chồng em có phải là người chồng chu đáo kỹ càng không? Dạ cũng được một phần đấy ạ. Được một phần Dạ, đúng không? hôm nay là anh ấy thể hiện đấy ạ. Em có lời gì phản biện lại không? Không, bình thường thì mọi lần thì em vẫn tốt như thế, vẫn chu đáo hơn thế nữa cơ ạ. Không phải thực hiện đâu ạ. Hôm nay là như là bớt rồi đó đúng không? Vâng, bớt rồi đấy ạ. Hai em là từ đâu đến? Bọn em từ Hà Nội vô ạ. Dạ. Từ Hà Nội bay giờ. Vâng ạ. Hôm qua. Cảm ơn hai em đã đến với chương trình Vợ chồng son. Đã đi một cái đoạn đường khá xa từ thủ đô vào trong Sài Gòn này. Xin quý vị cho một tràng tay. Cảm ơn. Rồi, bây giờ xin mời hai vợ chồng giới thiệu về mình. Em tên là Nguyễn Tuấn Hùng, năm nay 30 tuổi, là họa sĩ thiết kế ạ. Còn em? Em là Nguyễn Thị An ạ. Em năm nay 29 tuổi ạ. Em là nhân viên văn phòng. Thường họa sĩ là những người hoạt động nghệ thuật, ai cũng đều yêu thích cái đẹp hết trơn. Cho nên chắc có lẽ là em lần đầu tiên gặp cô này là phải say nắng với cô ấy. Rất là trầm trọng đúng không? Dạ không ạ. Không say nóng đâu. Say nắng. Say Anh nắng. Thuận nói là say nắng. Vâng. Là có bị chao đảo liền không hay là như thế nào? Cái ấn tượng đầu tiên của em về vợ em? Lần đầu tiên em gặp vợ em là do một người bạn chung của hai vợ chồng. Thì cô đơn quá thì bảo bạn là em có cô bạn là xinh không giới thiệu cho anh. Thì nhắn tin qua nhắn lại khoảng độ vài ngày sau thì bạn đó dẫn vợ em đến. Và hôm đấy đến thì tôi là rủ nhau đi ra cổng trường ăn bún chả. Để gặp vợ em thì vợ em hồi đó còn trẻ con lắm, cu tè. Cu te quá. Vâng. Thế là thôi thì hai bạn nói chuyện còn em cứ ăn thôi. Nhưng mà em thì sao An? Em nhìn thấy anh ấy thì ấn tượng đầu tiên là thấy người gì đâu mà xấu xí, đen trũi, lại còn ăn tham ạ. Anh ăn 2 suất bún chả liền, rồi còn gọi thêm 5 cái nem. Em nhìn thấy em sợ quá. Rồi có nghĩa là hai người gặp nhau lần đầu tiên không ai có ấn tượng tốt gì về Dạ đối không phương có mình ấn hả? tượng tốt gì. Rồi thì đến khi nào thì hai đứa có cảm tình với nhau? 4 năm sau. 4 năm sau thì cũng quen người bạn. Mới biết là vợ em vẫn còn chưa có người yêu, còn chưa lấy chồng thì em xin số và hẹn đi lại tiếp ăn bún chả tiếp. Xong rồi lại rủ đi ra Hồ Tây chơi. Hồ Tây chơi lần đầu tiên thì thấy cũng mến cũng xinh xinh hơn ngày xưa nhiều. Vâng, rồi nắn toa nắn lại một vài ngày sau chốt nghịch luôn là rủ đi Hồ Tây tỏ tình luôn. Anh nói là em đồng ý đi, em đồng ý đi. Nếu em không đồng ý thì anh hét lên thật to. Rồi thì anh gọi mọi người đến rồi anh quỳ xuống. Thế là em nghe sợ quá. Lỡ mình không đồng ý thì anh làm thật thì ngại lắm. Thế là sợ quá đồng ý luôn. Rồi kể từ đêm đó thì là bao lâu thì tụi em mới cưới nhau? 1 tháng sau. Dạ. Bây giờ lấy nhau thì sao? Có thấy những cái mặt trái của nhau không hay là cái mặt phải nó vẫn còn rất là nhiều? Dạ. Tức là ý là có vỡ mộng gì về nhau không? Vỡ mộng của khoảng đến 90% chị. Ghê vậy? Em là 90%, còn vợ là bao nhiêu phần trăm? Trăm quá hả? Chắc cũng phải 90% ạ. Bây giờ anh nè, chồng em là họa sĩ chắc chắn cũng đều là ảnh là suốt ngày ảnh vẽ tranh rồi người rất là lãng mạn. Dạ. Vậy thì có vợ em có ghen không? Dạ. Ôi vợ em ghen trên từng cây số. Trời ơi, trên từng cây số, trên từng nét vẽ. Bây giờ cho đúng kể không? đi. Bây giờ Ghen. chồng kể cái xấu của vợ luôn đi, sẵn đà kể luôn đi. Vâng, vợ em ghen cả phụ nữ đến cả đàn ông. Cả Thế phụ em nữ. kể cái vụ điển hình đó là hôm đó thì em bận công việc với các sếp đi làm, báo về điện thoại là hôm nay anh về muộn một tí. Thì vợ em ok, ở nhà ăn cơm trước. Đến lúc em về em để điện thoại trên phòng, teng, điện thoại đến. Cảm ơn anh, hôm nay bữa tối ăn thật là ngon. Thế là vợ em đọc được. Bắt đầu vợ em đung mặt kinh lắm. Để vợ em kể. Lúc đấy thì là em điên lắm, tức lắm ạ. Nghĩa là anh lừa dối mình hôm đấy thì nấu ăn rất là ngon, đợi chồng về mà mình cũng chưa ăn. Thế mà anh ấy thấy 9 giờ mới về mà lại nhận được cái tin nhắn của con gái số lạ. Thế là bực lắm, điên lắm. Thế là nói luôn là anh lừa dối tôi thì thôi ly dị luôn.
Thế là anh ấy bảo là em không tin tưởng chồng, thì rõ ràng bằng chứng đây rồi, anh còn chối cãi thế nào được. Thế anh ấy nói bằng chứng đâu có cái gì. Thế là em mới mang tin nhắn ra cho anh ấy đọc. Thì anh bảo là vợ thì phải tin tưởng chồng rồi nọ kia. Thế là anh ấy đập luôn điện thoại, vỡ luôn màn hình. Ủa nhưng mà cái số đó là Của ai? là người nữ Của phải không? ai? Dạ. Em không biết số của ai, xong em gọi lại trực tiếp cho vợ em nghe, mở ra ngoài ra: ô anh ơi em lộn số rồi. Anh ơi lộn số à? Vâng, tại mình làm luôn. Đó. Nên em tức quá em cầm cả con iPhone đập bột phát sau. Lúc đó vợ em mới tin, mới không dằn em nữa. Rồi có trận ghen nào mà dữ dội hơn nữa không? Dạ có trận nhân chém như chị luôn. Đâu vụ gì? Trận nào? Hôm đấy là em đang làm việc thì cũng gần đến giờ về rồi, thì thấy có người gọi điện cho em. Cái người đấy thì em cũng biết, thì nói là dạo này em có để ý chồng em không? Chồng em là hình như là có bồ đấy, có đi theo cô nào đấy. Thế là em bị điên quá, em nhắn tin luôn, ly dị đi. Em đang làm việc mà ngớ người ra, giải thích kiểu gì không được, mà lúc nó đang ở trong phòng họp rồi. Đó thì em điều tra ra mà chắc kiểu gì phải có ai rồi. Y rằng đi điều tra lại, hóa ra là người cùng cơ quan với mình. Thành mình thì nào cũng không nghe, thậm chí là em phải nhờ đến bên hòa giải thứ ba, đó là anh chị em cũng không nghe. Trong đến lúc mà em phải nhờ một cái bà cô của người bạn đó nói chuyện với vợ em, thì lúc đó bà em mới tin đấy ạ. Người bạn đó là ai? Là cái người thứ ba đó. Cùng cơ quan. Cái người thứ ba đó là người Cái người mà vợ em đang ghen đó phải không? vâng, đó là bạn cùng cơ quan với em ạ. Thế bây giờ hết chưa? Giải tỏa cái người đó chưa hay là vẫn còn? Dạ, cái vụ đấy thì là cũng phải vòng vo một hồi đấy ạ. Anh ấy nói là em ngồi lên xe đi, anh chở em đi đến gặp để ba mặt một lời luôn. Thế nhưng mà em bảo em không đi, em tin vào cảm nhận của mình. Thế em bảo là anh làm thì chẳng nhẽ anh lại khai thật với em. Thế em không tin. Thế anh bảo là em lên xe đi. Thế là cuối cùng em cũng lên xe thật. Nhưng mà đi dọc đường thì em lại kiểu không đồng ý là đi gặp người ta nữa. Thế lại đòi xuống xe. Nhưng mà em bảo là anh không cho tôi xuống thì tôi nhảy xuống đấy, tôi gãy chân đấy. Rồi cuối cùng có tới không? Cuối cùng thì là cứ dùng dành trên xe như thế. Thế là anh chở em vào quán tạp hóa. Anh bảo là anh mua thuốc, em không tin anh thì anh tự tử cho em thấy, anh chết cho em thấy. Thuốc chuột, nhưng mà đổ bỏ cái thuốc chuột đấy đi mua cái chai sờ tinh đỏ, đổ vào về để đó. Chơi chiêu. Thế là vợ em tưởng thật. Thôi anh ơi em tin rồi, em tin rồi. Thế cuối cùng thì cái cô đó có vấn đề gì với chồng em không? Dạ không ạ. Ghen trước thế à? Ghen trước thế à? Em cứ nghe thấy ai nói là em tin luôn. Vậy á? Bây giờ anh hỏi nè, giờ chồng em á là họa sĩ, mà thường họa sĩ thì hay vẽ tranh cho các cô gái. Đó, vậy thì chồng em có khi nào mà vẽ tranh cho gái hay là chụp ảnh cho gái mà khiến vợ ghen không? Dạ có. Có luôn hả? Vâng, đam mê của em là ngành chụp ảnh. À. Vâng, thì em Chụp cho mẫu đi nữ. chụp. Vâng, cứ đi chụp bắt đầu ai ấy là về phải kiểm tra máy ngay. Em khôn, cóp ra máy tính. Nhưng thế nào mà cô lần được cái máy tính cô ấy xóa tất cả các file gốc của em luôn, chưa kịp trả khách. Đó, ghen mức độ thế. Em bảo không, đây chỉ là mẫu chụp thôi chứ không có cái gì cả. Nhưng vợ em cứ nhất quyết là không, mua máy ảnh về phải chụp cho vợ em. Đó, chứ không chụp cho ai cả. Ủa lý do gì mà em lại xóa hết tất cả các hình ảnh của mấy cái cô mà anh này anh chụp? Dạ tại vì ban đầu ấy thì anh mua chỉ để chụp gia đình thôi. Đấy, nhưng mà sau đó thì anh lại đi học thêm cái khóa nâng cao về chụp ảnh ạ. Xong là cái khóa đấy thì có chụp mẫu. Thế là anh ấy đi chụp thì em về em nhìn em ngứa mắt quá, tức quá em xóa sạch luôn. Em có thích chụp hình không? Dạ em có thích. Em biết vợ thích chụp hình không? Có. Vậy tại sao không chụp cái người mẫu kế bên mình? Rất là tiện cho mình, lôi lúc nào chụp cũng được chứ, mà đi chụp mấy cô bá da bá đánh. Em cũng có chụp cho vợ em, nhưng mà vợ em được cái là khi mà chụp thì phải ngắm vuốt chạm đủ thứ mới chụp được. Và các người mẫu kia thì em chỉ cần nháy mắt là bắt đầu nó ok là xong. Cái thứ hai là lúc đó này anh còn đang học chụp ảnh, tay nghề nó cứng một tí thì chụp cho vợ đẹp hơn tí. Vâng, nhưng vợ em không hiểu, nhưng mà em cứ nghĩ rằng là đi chụp cho gái thôi, nhưng không phải. Rồi em mong muốn ông xã em thay đổi điều gì? Em mong muốn anh ấy là có thể sắp xếp công việc, tức là giờ giấc nó quy củ hơn ạ. Nghỉ được vào chủ nhật, với lại là mình đi làm thì về sớm hơn. Chứ nhiều khi là anh ấy đi làm về tối xong anh lại học thêm nữa. Và bây giờ anh ấy học thêm về chụp ảnh cái khóa nâng cao ấy ạ. Xong rồi lại đi đá bóng một tuần 3 lần. Vào chủ nhật là ngủ. Dạ. Đấy, coi như không có thời gian dành Không cho có thời gian vợ, dành cho vợ. đó. Mà ở nhà là chỉ chăm chí vào cái việc mà xem phim ảnh rồi thì xem hài ạ, hay xem hài. Chứ không có thời gian mà nói chuyện hay tâm sự với vợ gì cả. Em xin chỉnh đốn lại là em vẫn đi đá bóng, vẫn đi làm việc. Nhưng mà trước khi đá bóng là em nấu cơm thì AZ xong rồi đấy, đi đá bóng. Thi thoảng mới được hôm nấu cơm với ạ. AZ cho vợ đấy đá bóng. Chứ em Với không vợ có em bỏ. nói là không có thời gian riêng tư cho hai vợ chồng. Dạ, đúng Đó. rồi. Còn chồng sao?
em chỉ muốn mong vợ em là bớt cái ghen đi thôi. Mỗi cái điều đó thì vợ em sẽ thả. Đừng có ghen trên từng Bây cây giờ số ông bỏ nữa hết mà. đi, bây giờ ông quan tâm vợ suốt ngày cứ bu bả đi mà không có ghen đâu. Bây giờ mà cứ suốt ngày bán với vợ thì lấy tiền đâu mà Đúng để rồi. nuôi con nữa. Em bây giờ em cố gắng đi, một vợ em mong muốn đúng quá gì nữa. Em vẫn cứ việc làm tất cả những cái công việc của em, cái sở thích đam mê của em, nhưng mà làm ơn một tuần vào một ngày chủ nhật, nếu không được cả ngày thì em cho một nửa ngày dành cho vợ và con, đưa vợ đưa con đi chơi, hay em chỉ mong ước như vậy Dạ, thôi, đúng vâng không? ạ. Thì em chỉ cần thực hiện chừng 1 tháng thôi, vợ em bớt ghen lại liền. Chứ bây giờ chị hỏi em không ghen sao được. Mình không có một cái giờ nào mình được ở gần riêng với chồng mình hết. Rồi chồng mình làm cái gì các thứ mình cũng có kiểm soát được. Rồi lúc nào cái là vạch ra ngủ mệt, Không biết làm gì vậy mệt. sức khỏe anh dành cho ai? Đó, cái kiểu đó là cái tâm lý của tất Đó. cả các bà vợ trên cái cuộc đời này, đúng không em? Đó thì chị nghĩ là khúc mắc chỉ có chút xíu vậy thôi. Đá bớt lại xíu. Rồi cái lớp nhiếp ảnh gì đó nó tốt nghiệp lẹ lẹ đi. Rồi nha. Vâng ạ, Rồi, cảm ơn chúc chị. hai em luôn luôn hạnh phúc. Vâng, cảm ơn chị nhiều ạ. Thì em thuyết phục anh gặp anh cũng chịu gặp, là đường em không dám ra ngoài, em sợ bị lừa. Đặt gói thuốc cho anh hút thuốc được không? Em thấy anh vô duyên rồi.